nền tối nhẹ vừa phải và tiếng piano du dương khiến cả không gian trở nên tĩnh lặng. Ngay từ giây phút Phùng Thiệu Phong bước ra, khán giả đã cảm nhận được sự điềm đạm và trưởng thành trong ánh mắt anh, một ánh mắt cho thấy nhiều trải nghiệm, nhiều trăn trở hơn so với thời điểm trước khi ly hôn. Em Thiệu mở đầu bằng một câu hỏi nhẹ nhàng nhưng đầy hàm ý, nếu phải dùng một từ miêu tả cuộc hôn nhân giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh, anh sẽ chọn từ nào? Phùng Thiệu Phong khẽ mỉm cười, khóe mắt ánh lên sự dịu dàng hiếm thấy. Anh trả lời rằng chữ may mắn là điều anh muốn dùng để nói về những năm tháng đó. Anh kể rằng anh may mắn khi gặp một người phụ nữ mạnh mẽ, kiên định và luôn biết rõ mình muốn điều gì. Anh nói, nhiều người thường nhìn vào showbiz với những lấp lánh bề ngoài, nhưng thật ra phía sau ánh đèn là vô vàn áp lực và sự đánh đổi. Cả anh và Triệu Lệ Dĩnh đều là người quá bận rộn trong những năm đó, và điều khiến anh cảm thấy tiếc nuối nhất chính là việc họ chưa đủ thời gian dành cho nhau để thấu hiểu và bảo vệ mối quan hệ ấy. Khi MC hỏi liệu anh có đánh mất điều gì quan trọng trong cuộc hôn nhân này, Phùng Thiệu Phong chia sẻ không một chút do dự rằng anh đã đánh mất thời gian. Anh thú nhận rằng anh từng nghĩ kiếm nhiều tiền và ổn định sự nghiệp là điều tốt nhất anh có thể mang lại cho gia đình, nhưng sau khi tất cả trôi qua, anh mới nhận ra rằng điều người phụ nữ cần nhất không phải chuyện vật chất mà là sự hiện diện, là khoảng thời gian thực sự bên nhau. Tôi đã không biết lắng nghe đúng lúc,